Bạn có bao giờ thắc mắc vì sao càng sống ở thành phố, bạn lại càng mệt, ngủ đủ, ăn đủ mà cơ thể vẫn kiệt sức? Không phải do bạn yếu, không phải do bạn lười, mà là môi trường đô thị đang rút năng lượng của bạn mỗi ngày, theo những cách bạn không hề nhận ra. Một điều quan trọng khác là hội chứng urban fatigue, hay còn gọi là mệt mỏi đô thị, đang lan rộng trên toàn thế giới. Không phải bệnh, không phải tâm lý yếu, mà là phản ứng tự nhiên của cơ thể khi phải sống trong môi trường không phù hợp với sinh học của chính chúng ta. Tiếp theo, cơ thể chúng ta cần ánh sáng tự nhiên mỗi sáng để khởi động hệ thống, nhưng ở thành phố, ánh sáng mặt trời bị chặn bởi nhà cao tầng, toàn kính và lịch sinh hoạt bận rộn. Không đủ nắng khiến nhịp sinh học rối loạn, melatonin tiết sai lúc và mức năng lượng giảm mạnh. Khi ánh sáng tự nhiên bị thiếu, não không biết khi nào là ngày, khi nào là đêm. Nhịp sinh học rối loạn khiến bạn ngủ không sâu, khó tỉnh táo và luôn cảm giác uể oải, even khi đã ngủ đủ giờ. Tiếp nối đó, khi sống trong phòng kín, bật điều hòa cả ngày, không khí hầu như không lưu thông, CO2 tăng nhanh, khiến bạn đau đầu, buồn ngủ, thiếu tập trung. Bạn tưởng mình mệt trong người, nhưng thật ra, bạn chỉ đang hít lại khí mình thở ra. Chỉ sau vài giờ ngủ, phòng kín có thể tăng CO2 gấp 3-4 lần ngoài trời. Mức này chưa gây nguy hiểm tính mạng, nhưng đủ khiến bạn mệt mỏi, uể oải và tỉnh dậy không hề sảng khoái. Ngoài ra, ở thành phố, tiếng ồn chưa bao giờ dừng lại. Xe cộ, còi xe, công trình, hàng quán. Não bạn thì luôn trong trạng thái phòng thủ. Bạn tưởng đã quen, nhưng cơ thể thì chưa từng được nghỉ ngơi thật sự. Tiếng ồn khiến cơ thể tăng cortisol, hormone căng thẳng. Mức 55 decibel đã ảnh hưởng sức khỏe, nhưng thành phố luôn ở mức 65 đến 85 decibel. Não bạn căng thẳng suốt ngày mà bạn không hề hay biết. Bên cạnh đó, ở đô thị, bạn không chỉ mệt vì công việc, mà vì phải xử lý quá nhiều thông tin, quá nhiều nhiệm vụ, quá nhiều kích thích. Não luôn phải chạy và không có thời gian nghỉ. Nhịp sống thành phố nhanh hơn khả năng hồi phục của cơ thể. Ăn vội, ngủ muộn, di chuyển liên tục, lịch trình dày đặc, tất cả khiến bạn rơi vào trạng thái mệt kéo dài, dù chẳng làm gì nặng. Thêm vào đó, não của bạn phải xử lý hàng nghìn tín hiệu mỗi phút, tiếng xe, bảng quảng cáo, thông tin mạng xã hội, ánh sáng chớp liên tục. Đây gọi là quá tải nhận thức. Bạn không nhận ra, nhưng cơ thể phải tiêu tốn năng lượng để lọc những thứ bạn không cần. Sống ở thành phố không chỉ mệt thể chất, mà còn mệt cảm xúc, va chạm, áp lực, kỳ vọng, sự so sánh liên tục, khiến bạn mệt mà không hiểu tại sao. Đó là dạng kiệt sức âm thầm nhất. Đôi khi bạn không làm gì quá sức, nhưng sáng dậy vẫn mệt. Đó không phải vì bạn yếu, mà vì cơ thể phải liên tục chống chọi với môi trường đô thị. Hơn nữa, cơ thể con người cần thiên nhiên để tái tạo năng lượng, nhưng thành phố có rất ít không gian xanh. Khi thiếu tiếp xúc với tự nhiên, tinh thần dễ xuống dốc, dễ stress, dễ kiệt sức. Người sống ở đô thị có mức cortisol, hormone căng thẳng, cao hơn người ở nông thôn tới 21%. Cortisol cao lâu dài khiến bạn mệt, khó ngủ, dễ quên và mất động lực. Không dừng lại ở đó, ở thành phố, cơ thể bạn ở trạng thái chống đỡ gần như cả ngày, phòng thủ, cảnh giác, căng mình. Đây là phản ứng tự nhiên để sinh tồn trong môi trường quá nhiều kích thích. Thành phố đông đúc khiến bạn rất khó có không gian riêng tư để hồi phục năng lượng. Dù ở trong nhà, tiếng hàng xóm, tiếng xe, tiếng công trình vẫn lọt vào. Điều này khiến cơ thể khó thư giãn hoàn toàn. Dù thành phố đông người, cảm giác cô đơn lại dễ xuất hiện hơn. Mỗi người đều bận rộn, vội vã, não cảm nhận sự không thuộc về, và điều đó tiêu hao năng lượng cảm xúc rất nhiều. Ngay cả việc di chuyển trong giờ cao điểm cũng đủ hút năng lượng của bạn. Kẹt xe, tiếng ồn, khói bụi, chen lấn khiến cơ thể căng thẳng và mệt mỏi trước cả khi bạn bắt đầu ngày làm việc. Nhịp sống nhanh khiến cơ thể không có đủ thời gian hồi phục. Khi chưa hồi sức xong mà phải chạy tiếp, bạn sẽ rơi vào trạng thái mệt triền miên, dù ngủ nhiều hay ít. Giấc ngủ ở đô thị dễ bị gián đoạn bởi tiếng ồn, ánh sáng và không khí tù đọng. Dù ngủ đủ giờ, chất lượng giấc ngủ thấp khiến bạn tỉnh dậy không có năng lượng và mệt cả ngày. Thêm một yếu tố nữa, ánh sáng xanh từ bảng hiệu, đèn xe và ánh sáng đô thị khiến melatonin giảm. Đây là hormone giúp bạn buồn ngủ. Khi melatonin bị ức chế, bạn khó ngủ và ngủ nông hơn. Não ở thành phố luôn ở chế độ cảnh giác, nhiều kích thích, nhiều thông tin, nhiều âm thanh khiến cơ thể phải phản ứng liên tục. Dù không nguy hiểm, nhưng sự cảnh giác này lấy đi rất nhiều năng lượng của bạn. Stress ở đô thị không đến từ một yếu tố lớn, mà đến từ hàng trăm yếu tố nhỏ tích tụ mỗi ngày. Và khi bạn nhận ra, thì cơ thể đã kiệt sức từ lúc nào không hay. Áp lực từ công việc, deadline dồn dập, kỳ vọng từ gia đình và xã hội khiến bạn luôn trong trạng thái chạy. Đô thị không cho bạn khoảng nghỉ và cơ thể bạn phải trả giá. Khi được đến nơi có nhịp sống chậm hơn, bạn sẽ thấy cơ thể nhẹ hẳn, không phải do bạn ham yên tĩnh, mà vì cơ thể được trở về với nhịp sinh học tự nhiên. Thông tin ngày nay quá nhiều, quá nhanh, mỗi lần mở mạng xã hội, bạn phải xử lý hàng trăm thứ không cần thiết.
Đó là một dạng ô nhiễm thông tin, và nó khiến não kiệt sức nhanh hơn bạn tưởng. Ngay cả khi bạn tưởng mình đã quen tiếng ồn, não thì không tắt được, não vẫn phải xử lý từng âm thanh, kể cả khi bạn đang cố ngủ. Điều này khiến bạn rất dễ mệt, dù không ý thức được. Thành phố đông người, nhưng ít sự kết nối thật, bạn dễ cảm thấy cô đơn, lạc lõng, even khi ngồi giữa đám đông. Kiểu cô đơn này âm thầm làm tinh thần suy giảm. Mỗi tác nhân đô thị, dù nhỏ, đều lấy đi một chút năng lượng của bạn, không nhiều, nhưng tích lại mỗi ngày khiến bạn cạn kiệt dần. Đó là lý do bạn luôn mệt, dù chẳng làm gì quá sức. Tiếng xe cộ tưởng nhẹ, nhưng não phải xử lý từng âm một. Mỗi tiếng còi xe là một vi hạt căng thẳng, khiến hệ thần kinh tiêu hao năng lượng mà bạn không hề biết. Nhà nhỏ không xấu, nhưng ở lâu trong không gian chật rễ, khiến não cảm thấy mắc kẹt. Cảm giác này tăng stress thầm lặng và khiến bạn suy nghĩ tiêu cực nhiều hơn. Ở thành phố, bạn hít không khí ô nhiễm, gần như 24/7. Não phải kích hoạt chế độ bảo vệ, còn cơ thể phải lọc độc tố nhiều hơn. Điều này khiến bạn mệt, dù không làm gì nặng. Nhịp sống đô thị quá nhanh, mọi thứ diễn ra liên tục, khiến não bạn không có thời gian phục hồi. Mỗi ngày trôi qua là một chút năng lượng bị rút ra mà bạn không kịp để ý. Bạn có quá nhiều mục tiêu, nhưng thời gian thì luôn thiếu. Áp lực phải hoàn hảo, khiến tâm trí luôn căng như dây đàn, và đó là một phần lớn của urban fatigue. Con người được thiết kế để sống với thiên nhiên. Khi ở đô thị quá lâu, sự thiếu vắng ánh sáng, cây xanh, không khí sạch, khiến não mệt theo đúng nghĩa đen. Tâm trí của bạn bị kéo về hàng chục hướng mỗi ngày. Sự phân tán liên tục này khiến bạn mệt hơn bất kỳ hoạt động thể chất nào. Bạn luôn bận, nhưng đôi khi chẳng biết mình đang chạy vì điều gì. Tình trạng này làm cạn kiệt năng lượng tinh thần và khiến bạn dễ rơi vào urban fatigue. Khi urban fatigue kéo dài, bạn dễ bị mệt kinh niên, dù ngủ nhiều, ăn uống đủ, vẫn không có năng lượng để bắt đầu ngày mới. Và rồi khi bạn mệt quá lâu, điều nhỏ nhất cũng có thể khiến bạn cáu gắt. Đây là dấu hiệu rõ nhất của urban fatigue. Cơ thể và não đã vượt quá giới hạn chịu đựng. Khi sống lâu trong môi trường đô thị căng thẳng, cơ thể bắt đầu báo động bằng đau đầu, nặng thái dương hoặc cảm giác bóp chặt ở hộp sọ. Đó là tín hiệu rằng não bạn đã quá tải. Ngủ không sâu, ngủ chập chờn hoặc trằn trọc giữa đêm, đó là hệ quả phổ biến nhất của urban fatigue. Cơ thể kiệt sức, nhưng tâm trí thì không thể tắt. Bạn đi ngủ, nhưng tâm trí lại chạy suốt, hết nghĩ về công việc, tiền bạc, rồi tới tương lai. Não không nghỉ, và đó là lý do bạn thức dậy mà thấy như chưa từng ngủ. Khi bạn sống trong mệt mỏi kéo dài, hệ miễn dịch suy yếu, bạn dễ ốm hơn, dễ bị viêm họng, đau vặt hoặc cảm giác cơ thể xuống sức liên tục. Urban fatigue làm tâm trạng bạn tụt không lý do, không có chuyện buồn gì nhưng vẫn thấy nặng lòng, mệt và không muốn giao tiếp. Brain fog là tình trạng bạn không tập trung nổi, nghĩ chậm, quên trước quên sau. Đó là dấu hiệu đô thị đang làm bạn quá tải mà bạn chưa nhận ra. Khi tâm trí bị bào mòn bởi đô thị, khả năng sáng tạo giảm mạnh. Bạn khó nghĩ ra ý tưởng mới, dù từng rất giỏi. Bạn biết nên đi ra ngoài để thư giãn, nhưng không muốn bước chân ra khỏi cửa. Đây là dấu hiệu bạn đang cạn năng lượng xã hội, những điều bạn từng thích giờ không còn hấp dẫn. Đây là biểu hiện rõ ràng của kiệt sức tinh thần. Khi quá mệt, cơ thể giảm cảm xúc để tự bảo vệ. Bạn không vui, không buồn, không hứng thú, chỉ trống rỗng. Đó là lúc bạn không còn cảm giác đang sống. Mọi thứ như diễn ra tự động. Để vượt qua urban fatigue, đầu tiên, hãy trở lại với nhịp thở. Chậm, sâu, đều. Tiếp đó, hãy giảm tiếng ồn trong tâm trí, hạn chế mạng xã hội, tắt bớt thông báo, chọn lọc thông tin. Chỉ cần 10 phút nhìn cây xanh mỗi ngày, não đã hồi phục nhanh hơn 20%. Ngủ đúng cách là thuốc chính của urban fatigue. Hạn chế màn hình trước khi ngủ và tạo không gian tối vừa đủ. Kết nối thật, giúp giảm stress mạnh hơn bạn nghĩ. Chỉ một buổi trò chuyện chân thật đã đủ giúp não hồi phục. Và cuối cùng, urban fatigue không phải sự yếu đuối, nó là tín hiệu cơ thể cần bạn quan tâm trở lại. Hãy sống chậm một chút, thở sâu một chút và trả lại năng lượng cho chính mình. Vậy là hết tập hôm nay rồi đó nha. Nếu thích Chip đội nón thì nhớ bấm theo dõi để tụi mình còn khám phá thêm ngàn điều thú vị nữa nha. Hẹn gặp lại ở hành trình kế tiếp.